chào tất cả các bạn đang đến với kênh YouTube của Ask Trang. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Ngày hôm nay thì Trang sẽ có một cái series, một cái chương trình rất là đặc biệt. Đặc biệt vì sao? Tại vì Trang mời được một khách mời đặc biệt, đó chính là anh Tiến Dũng. Xin chào tất cả các bạn, xin chào Quỳnh Trang. Dạ, hiện tại thì hai anh em đang ngồi một cái khuôn viên rất là lãng mạn, đúng không anh Dũng? Hai anh em cũng rất là đời, bùi phủi chợ đời đó mọi người. Thì để mời được anh Dũng ngày hôm nay, lý do vì sao Trang mời? Tại vì anh Dũng là một người anh cũng rất là thân thiết với Quỳnh Trang, và cũng biết anh trải qua rất là nhiều thăng trầm trong cuộc sống. Và với cái số ngày hôm nay thì chủ đề đầu tiên mà Quỳnh Trang muốn hỏi anh Dũng nè, là em được biết anh Dũng là một người kinh doanh ở Hoa Kỳ, ở Mỹ, em nói là khu vực Houston đi, tại vì anh em mình cũng biết qua khu vực Houston. Thì anh có thể chia sẻ là cái câu chuyện khởi nghiệp của anh như thế nào, nó có gặp nhiều khó khăn không anh? Thực sự thì khởi nghiệp thì luôn luôn khó khăn Trang ạ. Nhưng mà quan trọng là mình đặt cái ước mơ của mình, cái giấc mơ của mình ở cái giai đoạn nào, ở cái độ tuổi nào thôi. Thì anh thấy như vậy. Có nhiều người bạn trẻ họ khởi nghiệp rất là sớm, có nhiều người khởi nghiệp rất là trễ. Họ nói là giấc mơ Mỹ là một giấc mơ màu hồng. Nhưng thực ra để qua đây để chúng ta mưu sinh á, thì quan trọng là chúng ta phải bỏ hết tất cả những cái thứ chúng ta đã có ở trong quá khứ tại Việt Nam, và chúng ta phải làm thành một con người mới. Như bản thân anh đây thôi, anh nói xin lỗi là lúc anh còn trẻ tuổi, lúc anh ở Việt Nam ấy, thì anh có một cuộc sống khá là đầy đủ. Anh chưa bao giờ phải đi phục vụ ai hết á. Anh nói ra một lời xin lỗi với ba mẹ anh là anh chưa bao giờ biết bóp chân hay là làm một cái việc gì đấy nó hàng ngày như vậy với ba mẹ của anh. Nhưng mà qua đây rồi thì anh nhận thấy được rằng là ví dụ ở Việt Nam hoặc là ở bên Mỹ cũng vậy, thì khi chúng ta học xong high school rồi chúng ta học đại học ra, thì khi chúng ta có cái năng lực cầm cái bằng đại học đấy thì chúng ta mới đi xin việc được. Chúng ta trải qua rất nhiều thời gian để chúng ta học tập, và sau đấy chúng ta tích lũy kinh nghiệm, khi đấy chúng ta mới làm việc được. Nhưng ở bên Mỹ này có những cái nghề nghiệp mà chúng ta bỏ ra rất ít thời gian để chúng ta cần học, và sau đấy chúng ta thực hành thôi. Hiện tại thì anh đang kinh doanh về nail, về ngành làm móng tay móng chân đó. Thì để học cái nghề này thì rất là dễ, mình mất tầm khoảng 10 ngày đến 2 tuần thôi thì chúng ta đã có thể ra kiếm tiền rồi. Thì anh thấy đó là một cái mà chúng ta cần thay đổi tư duy. Quan trọng là chúng ta làm cái gì đó chúng ta kiếm tiền chính đáng, hợp pháp, không gian lận, đóng thuế đầy đủ cho nhà nước thôi. Thì đấy thì theo quan điểm của anh là vậy. Vậy khi mà anh vừa mới qua Mỹ là cái nghề đầu tiên anh đi học anh làm là làm nail? Đó là cái điều anh chưa bao giờ nghĩ tới đó. Anh muốn qua đây anh sẽ học tập thêm, anh muốn học hỏi thêm để sau anh làm một cái gì đấy. Vì ở Việt Nam thì anh cũng làm về một cái ngành thiết kế về kiến trúc sư. Vì anh học đại học kiến trúc bên Nga về, anh rất muốn làm, nhưng mà qua đây anh thấy được rằng cái đấy nó vô nghĩa lắm. Vì thực ra ở bên này để chúng ta trở thành một kiến trúc sư nó đòi hỏi rất nhiều thứ nữa. Tiếng Anh, rồi là giấy tờ của bản thân mình, rồi là ngành nghề, mối quan hệ ở bên này để xây dựng lại từ đầu nó rất là khó. Thì anh nghĩ là hiện tại thì anh đang làm kinh doanh về nail, về làm móng á, thì nó cũng đang khá là ổn. Và sắp tới thì anh cũng có chuyển hướng một vài cái plan kinh doanh khác. Vậy thì từ cái việc mà làm nail, từ một cái người nail technician làm chủ của một cái cơ sở nail thì nó có gặp nhiều khó khăn không anh? Và nó khác biệt nhau ở những cái gì? Tất cả mọi người chứ không riêng bản thân anh, khi chúng ta làm thợ đó, làm gọi là mình làm thuê cho người ta đó, sau 2 năm, 3 năm, thậm chí 5 năm, có thể là 10 năm thì cái ước muốn của chúng ta muốn ra làm chủ. Thì cái đấy là một cái ước muốn chính đáng thôi, nhưng mà nó có rất nhiều khó khăn. Khi chúng ta làm nghề thôi, mình không cần phải quan tâm đến một cái gì cả. Nhưng khi chúng ta làm chủ, tiền rent, rồi tiền nhân công, tiền thuế, tiền má, tiền supply, có rất nhiều cái khó khăn đang chờ đợi chúng ta, và chưa chắc chúng ta đã thành công. Đấy. Tại vì em thấy như vậy nè, thật sự á, khi mà chính kể cả tâm lý không của chỉ anh Dũng đâu, anh chị, cô chú mà khi họ chuẩn bị bước qua Mỹ và họ qua Mỹ được một thời gian thì không ai muốn làm ngành nail hết, không ai muốn hết. Mỗi khi mà nói tới ngành nail á, người ta nói trời ơi, cái chân của nhiều khi gia đình mình, người thân mình còn chưa có bóp tới, giống như anh Dũng chia sẻ, thì bây giờ mình đi bóp một cái chân của một cái gì, những cái người sắc tộc khác đi, cái chân họ nặng lắm, nhiều khi cái chân họ cũng có mùi nữa. Rồi làm cái đó nó cực lắm, làm trong nước mắt chứ không phải là làm trong cái niềm vui gì hết, nhưng vì đồng tiền, vì mưu sinh thì họ phải làm cái công việc đó. Và có những cái câu chuyện vui như thế này, không biết là anh Dũng, em nghĩ là anh Dũng biết là có rất là nhiều người, mặc dù người ta sinh sống ở đây, người ta có những cái bằng cấp, bằng master giống như là bằng thạc sĩ ở Việt Nam vậy đó, nhưng người ta vẫn
để cái bằng treo ở đó và người ta vẫn chọn người ta làm nail technician nha, chứ không người ta không làm chủ. Thì hỏi lý do vì sao, họ bảo nghề nail dễ kiếm tiền. Đúng. Nhưng mà nó dễ kiếm tiền ở một thời điểm thôi, chứ anh Dũng chứ đâu thể nào mà nó nuôi mình cả đời được đâu. Đúng rồi. Đúng không? Thì anh nghĩ này, cái bước đầu á, của mỗi chúng ta đó là chúng ta tìm một cái công việc gì đấy nó phù hợp đã. Và chúng ta có thể tích lũy được sau 2 năm, 3 năm hoặc thậm chí là 5 năm. Có vốn về tài chính, vốn về nghề và vốn liếng về kinh nghiệm. Thì cái đấy chúng ta muốn mở một cái business nhỏ cho mình. Thì cái đấy chúng ta chỉ mới tạm là đủ điều kiện để chúng ta mở thôi. Còn điều kiện cần á, thì nó rất là nhiều. Rất nhiều thứ Trang ạ, rất nhiều lắm, lắm. Vậy thì bây giờ ở một khía cạnh của một người kinh doanh cũng đã có một ít kinh nghiệm ở trong người, thì anh Dũng nghĩ là cái việc mà mình sinh sống ở Việt Nam xong mình qua đây mình làm kinh doanh á, những cái bước khó khăn đầu tiên mình gặp phải là gì? Thứ nhất là cái cuộc sống mới, thì nó sẽ thay đổi cái đời sống văn hóa của mình trước đã. Vì đây là một dân tộc khác. Thứ hai là về tiếng, về cái ngôn ngữ đó, thì chúng ta phải hiểu. Vì không thể đơn thuần chúng ta chỉ làm việc với người Việt Nam không. Vì chúng ta phải có cái vốn liếng ngôn ngữ tiếng Anh của mình. Và cái thứ ba, như Trang thấy đó, tức là ở đâu cũng vậy thôi, họ bảo là có ma cũ ma mới. Không phải là chúng ta luôn luôn nghĩ một cái màu hồng là chúng ta qua bên Mỹ hay là qua một đất nước khác có cái cộng đồng người Việt Nam, họ sẽ giúp đỡ mình, họ sẽ thương yêu mình, họ sẽ hướng dẫn cho mình. Nhưng thực ra ở trong đấy nó có một cái góc tối lắm. Luôn luôn có người cũ và người mới. Thực sự khi anh vô làm thợ cho người ta đó, thì có rất nhiều người giúp đỡ anh để học nghề. Nhưng có nhiều người họ đơn thuần họ nghĩ như này, mình dạy cho cái người này, người ta làm giỏi, biết đâu sau này người ta cướp khách của mình, cái thu nhập của họ cao hơn của mình. Thì đó cũng là một cái khó khăn. Nhưng mà theo anh nghĩ cái khó khăn trước tiên đó là mình phải vượt qua được chính bản thân mình. Như Trang nói là có nhiều người họ ở Việt Nam hoặc là ở đây họ có bằng đại học, có bằng master, nhưng mà cuối cùng rồi họ cũng phải đi làm những cái nghề tay chân như vậy. Thì anh nghĩ là cái quan trọng nhất đó là mình phải vượt qua được chính bản thân mình. Hãy giữ ước mơ của mình để khi nào mà mình có đủ điều kiện để mình khởi nghiệp, để mình làm chủ, thì mình hãy làm thực hiện việc đấy. Một cái bước khởi đầu về kinh doanh dễ nhất thường người ta sẽ chọn làm nail kinh doanh nha. Có nghĩa là mình sẽ đi từng bước, là mình sẽ làm nail technician trước, sau đó là mình sẽ own một cái tiệm nail. Và khi mà có được cái vốn chi phí rồi thì mình có thể làm được những gì mình thích. Thì anh có thể chia sẻ là bây giờ riêng về cái khía cạnh ngành nail đi, anh gặp những khó khăn gì khi anh làm chủ? Thứ nhất là khi mình ra làm chủ ấy, thì mình đã có rất nhiều thời gian. Như anh thì anh có cái quãng thời gian đó là 5 năm để hiểu rõ về nó. Tức là khi một người thợ họ professional thì nó tính bằng năm, 3 năm hoặc là 5 năm. Khi đấy thì em sẽ làm cái tay nghề của mình cao, cái cứng rồi thì mình biết nào. Cái thứ hai đó là em sẽ phải chọn cái location ở đâu. Em sẽ chọn những cái nơi mà mình sẽ mất rất nhiều thời gian để tìm hiểu về nó, về cái dân cư ở đấy, về cái thu nhập ở đấy, về cái cộng đồng, về người cái neighbor nó sẽ như thế nào. Mình sẽ mua lại một cái tiệm cũ với giá rẻ, sau rồi mình sửa sang lại nó, hay là mình làm một cái mới, hay là mình chung vốn với những người bạn bè anh em của mình. Thì anh thấy là khi mà mình ra làm chủ ấy, thì có vô vàn khó khăn Trang ạ. Vì như này, khi mình làm thuê cho người ta, mình không bao giờ chú ý đến một cái miếng giấy vệ sinh, hay là một miếng bột, hay là một miếng sơn đâu. Mình xài vô tội vạ. Nhưng mà khi mình làm chủ rồi, tất cả những cái thứ đấy mình đều phải trả tiền hết. Và cái thời gian anh làm ban đầu thì tầm khoảng 6 tháng đầu là gần như anh bù lỗ. Anh bù lỗ. Tiền thuê mặt bằng, tiền nhân công, tiền thuế, tiền má rất là nhiều. Nhưng mà mình nghĩ được rằng mình đã bước một chân vào rồi thì mình phải gồng gánh nó thôi. Thì sau đấy nếu như mình cảm thấy nó không ổn nữa, mà mình không thể gồng gánh em nữa, mà mình có một cái cơ hội khác, thì lúc đấy thì anh sẽ chuyển hướng. Nhưng mà em nghĩ là một cái điều rất là khó khăn nữa mà anh Dũng quên nói, tại vì em người ngoài em được nghe những người bạn của em nói, đó chính là việc tìm thợ. Tìm thợ, thợ bao khó luôn. Cũng tại đúng. Vì vấn đề là thường mọi người nói là mở tiệm nail thì trước tiên là phải có người nhà biết làm nail trước. Đúng là rồi. luôn luôn phải có những cái người đó người ta không có đi đâu hết. Tại vì thợ thích làm đây hôm nay, ngày mai cái họ thích chuyển người khác, mình cũng không có thể là mình cản. Đúng rồi, được, đúng rồi. Dạ. Có một cái như này, khi mà mình làm thợ ấy, thì cứ đến giờ đến thì mình bắt đầu đi làm, giờ về mình về thôi, mình không cần phải lo gì hết. Nhưng khi mình làm chủ ấy, thì nếu như thợ người ta có ốm có đau, họ có nghỉ chẳng hạn, ngày off của họ, thì mình sẽ phải làm
phụ cho họ. Dạ. Rồi khi họ đi về rồi một mình lầm lũi ở lại, mình lau dọn bàn ghế tất cả mọi thứ, tức là những cái việc đấy thợ họ không làm Trang ạ, mình phải tự làm hết tất cả mọi thứ. Anh nói xin lỗi là giống như cọ nhà vệ sinh, mình làm hết. Và như điều Trang nói đúng, vì thợ rất là quan trọng, thợ rất quan trọng, vì mình chỉ có một lựa chọn thôi, đó là mình sẽ sống hoặc chết tại cái điểm của mình, cái điểm của mình, cái shop của mình thôi. Nhưng thợ thì họ có nhiều sự lựa chọn, họ thích mình thì họ làm, họ cảm thấy bên kia họ cao hơn họ làm, như vậy nó rất là khó. Mà nhiều khi cũng là nhiều khi bên đây anh trả thấp nha, nhưng mà chủ bên kia họ thấy họ được mắc hơn, họ cũng qua họ làm, đúng không? Đúng rồi, chứ đúng rồi. Thế là phải vì Đúng rồi. Rồi ngoài đó thì anh nghĩ là còn có những cái điều gì mà những cái người mà chủ tiệm nail họ đang gặp phải không? Đó là cạnh tranh, sự giá. Đúng rồi, về giá cả họ có thể phá giá, hoặc là họ có thể chơi xấu, họ kiện mình, họ đến họ quan sát mình là thấy ô cái tiệm này có 10 thợ hoặc là 15 thợ, nhưng mà cái bằng nail á, cái license họ không đủ, họ cũng có thể thưa kiện mình được. Họ tới họ thấy cái tiệm mình gọi là vệ sinh không sạch sẽ, họ giả vờ đóng khách, họ vô tiệm mình họ làm và họ sẽ thưa kiện. Cho nên là anh nói rồi, cộng đồng người Việt với nhau mình nghĩ rằng họ sẽ giúp đỡ nhau, nhưng thực ra là có những cái góc khuất mình không biết đâu, động chạm đến cái miếng cơm của họ sẵn sàng, họ có thể hại mình. Nhưng như vậy trên tổng thể thì vẫn là bà con đồng hương vẫn giúp nhau. Đúng rồi. Thì anh nói là nếu liên quan đến đồng tiền, liên quan đến cái gọi là cái lợi ích họ sẽ phản bác lại thôi. Đúng rồi. Và em cũng được biết là thường người ta hay nói nhắc tới nail là nhắc tới drama. Nhiều drama ở trong đó lắm. Đúng. Trời ơi, tiệm này nó sẽ có 1000 chuyện, em nói là 100 chuyện đâu nha. Chuyện này, tiệm này 1000 chuyện là tiệm kia cũng phải 10.000 chuyện, chứ không phải là ít nữa. Bởi vậy nói tới nail là Quỳnh Trang nghe chuyện drama tới sáng luôn mọi người. Không biết đúng không anh? Cái đấy là đúng, nhưng mà anh nhưng mà đàn ông chắc ít hơn đúng ít không? Ít lắm, tụi anh thì ít, chỉ có phụ nữ thôi. Nhưng mà Trang biết không, anh cảm thấy là rất là ấm áp từ nãy giờ anh nói, nhưng mà có những cái điểm ưu, cái cộng đồng nail tại Việt Nam đóng góp rất là nhiều. Ví dụ là anh có những người bạn họ tổ chức show ca nhạc để ủng hộ cho lũ lụt miền Trung, hay là đóng góp gì đấy cho cộng đồng người Việt Nam mình thì anh thấy là chủ yếu là vì là bạn bè của anh toàn làm ngành nail, nên anh thấy là những người kinh doanh ngành nail người Việt mình bên này rất là tốt, họ vẫn giúp đỡ nhau đó Trang. Anh có những người bạn là họ đi dạy nghề nail miễn phí cho những cái người họ mới sang đó, họ vẫn dạy miễn phí. Tất nhiên có những cái khóa học họ vẫn thu tiền thôi, nhưng mà tựu chung lại thì nếu như mình chọn lựa một cái nhóm nào đấy để mình chơi cảm thấy họ tốt thì họ vẫn sẽ giúp đỡ mình rất là nhiều. Tất nhiên khởi nghiệp để làm chủ thì rất là khó rồi đó, rất nhiều khó khăn, nhưng mà mọi người đừng có nghĩ được rằng là từ nãy giờ anh và Trang nói như vậy thì mọi người sẽ sợ, nhưng mà không phải đâu. Chúng ta phải thử làm, chúng ta phải làm đã, chúng ta mới biết được rằng là khó khăn nó nằm ở đâu. Nhưng mà phải làm từ ở dưới đi lên. Đúng rồi. Và thực ra thì mọi người muốn anh giúp đỡ việc gì thì anh cũng có thể giúp đỡ mọi người được. Vậy thì bây giờ nếu như có một cái câu nào đó đi để trả lời cho những quý vị hoặc là những cái bạn nào đó, hoặc là những cái anh chị nào đang cái theo dõi cái chương trình này, về cái việc là họ có nên đầu tư kinh doanh vào lĩnh vực nail hay không khi mà họ mới bước chân qua Mỹ, thì anh nói như thế nào? Khi mới bước chân qua thì chúng ta sẽ đầu tư, đó là bằng cách chúng ta làm nghề đó. Vì cái nghề này rất dễ quý vị, rất dễ lắm. Tức là chúng ta chỉ học 10 ngày đến 2 tuần, thậm chí nếu mà những người kém quá, những người không có năng khiếu thì họ tầm khoảng 1 tháng là họ đã có thể đi kiếm tiền được rồi. Kiếm tiền, tức là ví dụ anh nói, ví dụ họ làm một cái bộ móng 50 đô, tức là mình tính ra tiền Việt là 1,2 triệu rồi đó, và họ sẽ được chia là 30 đô. Rất là dễ kiếm tiền. Nhưng nếu như quý vị có một cái ý định để mở một cái shop riêng cho mình thì hãy suy nghĩ thật kỹ. Thứ nhất là trong tay của mình luôn luôn có từ 5 đến 7 người phải trung thành với mình, họ sẽ đi theo mình từ 3 đến 5 năm. Và nghề chúng ta cứng rồi, chúng ta hiểu luật pháp rồi, chúng ta hiểu hết tất cả cặn kẽ cái nghề này rồi thì chúng ta hãy suy nghĩ đến cái việc chúng ta sẽ mở ra làm chủ. Mọi người biết không, là anh Dũng là một người rất là đam mê về ca hát và thơ ca. Mặc dù là nhìn ảnh là ảnh làm business vậy thôi, nhưng mà một cái chất nghệ sĩ đầy mình, nên that's why đó là cái lý do vì sao mà Trang có thể kết nối được với anh Dũng, thì hai anh em khá là hợp với nhau về cái mảng này. Thì em được biết là hôm nay anh có món quà gì tặng cho mọi người phải không? Anh sẽ hát tặng mọi người một bài, rồi là anh không giới thiệu tên thôi nhá, tựa đề nhá, mọi người thử đoán xem bài gì nhá. Ok. Lúc sáng sớm hay đêm hôm nay,
Trang thật dịu dàng khiến anh rung động, làm anh man đầu chỉ riêng anh. Bằng lời thì thầm muốn nói với em đẹp nhất đêm nay. Nhắn với gió hay bao trăng sao, ta thèm một lần sánh đôi bên nàng. Bước xuống phố hay lên thiên thai, tim này thật thà muốn nói với Trang đẹp nhất trưa nay. Có dáng em hiền lắm, có nét môi thật duyên, có tiếng ai thì thầm ôi em đẹp nhất đêm nay. Hãy để anh dìu bước những sớm hay hoàng hôn, đừng hỏi vì sao, vì em đẹp nhất đêm này. La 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 la, vì Trang đẹp nhất hôm nay. Yeah, cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn anh Dũng. Quý vị nghe vui thôi, quý vị đừng có chê nhá. Cảm ơn quý vị. Không, mọi người ở đây mọi người cũng dễ chịu dễ tính lắm. Rất là cảm ơn anh Dũng ngày hôm nay đã cùng tham gia một cái số đầu tiên chung với em trong cái series này, và hy vọng là chúng ta sẽ gặp nhau những series nữa. Mà mọi người, nếu như mọi người muốn anh Tiến Dũng quay lại thì mọi người comment ở dưới đây nha, mọi người bấm sub, comment những cái chủ đề nào mọi người muốn nói tới, hoặc là comment cái bài hát nào mà muốn anh Dũng gửi đến chúng ta. Tại vì thật sự để mà mời được anh Dũng rất là khó. Chính vì vậy anh Dũng sẽ quay trở lại quý vị sau một vài ngày nữa thôi, một vài tuần nữa thôi, cho một cái số tiếp theo. Một cái số này Quỳnh Trang tin chắc là tất cả mọi người sẽ rất là thích. Ngày hôm nay cảm ơn anh Dũng. Thì không biết là anh có vài lời gửi đến tất cả các bạn đang theo dõi YouTube không? Ok, cảm ơn Quỳnh Trang rất là nhiều vì Quỳnh Trang đã mời anh tới đây để nói chuyện cho mọi người nghe, chia sẻ về cái khởi nghiệp và những cái khó khăn ở một cuộc sống mới ở Hoa Kỳ. Nhân tiện đây thì cho Dũng bật mí một xíu là sắp tới thì anh sẽ tạo một cái sân chơi về nhạc acoustic cho tất cả những bạn trẻ ở Houston này, và có thể những người bạn khác ở những bang khác có thể sang chơi được. Và anh hứa hẹn sẽ sớm thôi, anh sẽ update thông tin đấy cho Trang để Trang nói với mọi người tới chỗ anh chơi. Dạ, Okay. cảm ơn anh Dũng, và hy vọng là chúng ta sẽ có được những cái chuyến đi phiêu lưu bụi phủi như thế này để anh em chúng ta có thể ngồi trò chuyện và ngồi đàn ca. Rất cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại quý vị. Hẹn gặp lại quý vị.